Before starting the spiritual tablet session, I would like all of you to go through this a small audio clip. This is the experience after which I stopped doing spiritual counseling. Until then, I used to do spiritual counseling for my patients. But after this case study, I am satisfied in such a way that enough I did counseling and I stopped doing spiritual counseling. And I started only writing the spiritual tablets and teaching spiritual tablets. Please translate. Um, Trước khi mà chương trình bắt đầu thì tôi muốn chia sẻ cho mọi người một đoạn audio nhỏ để nói về hành trình của tôi, tại sao tôi lại có thể tìm đến thiền và tôi chữa được rất là nhiều căn bệnh của tôi. À, và trước đó thì tôi sẽ chỉ làm chia sẻ về tâm linh, chia sẻ và cố vấn về mặt tâm linh thôi. Nhưng mà sau khi cái điều này xảy ra, một cái trải nghiệm rất là kinh hoàng của tôi, thì tôi lúc đó từ đó là tôi chỉ viết về viên thuốc tâm linh thôi, và tôi bắt đầu hành trình về viên thuốc tâm linh của tôi từ đó. Yes. So it means it's a great victory. Being a simple MBBS doctor, it's a great victory for me. It's a, nowhere you get such kind of result, but with meditation and spiritual tablets, we achieved it. Yeah. Và đối với cả một bác sĩ chuyên về khoa học như tôi thì đấy là một chiến thắng thực sự là một sự chiến thắng, bởi vì khi mà chúng ta kết hợp viên thuốc tâm linh cùng với cả thiền định thì kết quả thực sự là rất là xứng đáng, thay đổi cuộc đời tôi. The regular meditation and the basic science that you are all learning may heal some basic simple diseases and problems. But whenever it comes to a complicated problems, then definitely in depth we need to understand the spiritual science. Ừ. Đối với những căn bệnh bình thường thì chỉ cần là những kiến thức về y tế thôi là chúng ta có thể xử lý được. Nhưng mà đối với những căn bệnh thực sự phức tạp và hiếm thì chúng ta cần một sự hiểu biết thực sự sâu sắc về khoa học tâm linh. Yeah. Yes. So let us now listen to that case study before going into the spiritual tablets introductory class. Yeah. Yeah. Please. Friends, I would like to share my miracle experience of meditation. Các bạn, tôi muốn chia sẻ cho các bạn hành trình của tôi tiến đến thiền định. Meditation has changed my life. I am Suresh Chavan, age 62 from Bangalore. Ừ. Thiền định đã thay đổi cuộc đời của tôi. Tôi là bác sĩ, tiến sĩ Gopa đến từ Bangalore. 6 years back, I got a very rare disease known as myasthenia gravis. 6 năm trước thì tôi được chẩn đoán với một căn bệnh rất là lạ và hiếm, đấy chính là minor disease. During May 2011. It's a very rare disease. Every 1 lakh people, one person get this. Điều đó xảy ra vào tháng 5 năm 2011. Đây là một căn bệnh rất là hiếm. Phải 100 người thì mới có một người bị mắc căn bệnh này. It's a neuromuscular autoimmune disease where muscles of whole body becomes very very weak. Đấy là một căn bệnh rất là lạ mà nó sẽ khiến cho toàn bộ cơ thể và hệ thống xung quanh chúng ta trở nên rất là yếu đuối, không làm được một điều gì cả. My muscle weakness was affected in arms, limbs, no balance in walking, eye drooping, double vision, could not brush teeth, cannot shave, and whole day heavy head.
tôi có rất là nhiều triệu chứng rất là lạ mà mọi người cũng thấy cũng rất là hiếm. Tôi không còn giữ được sự cân bằng trong cơ thể của tôi đi lại rất là khó, thở thì cũng không thể thở được quá là bình thường, thậm chí tôi còn không thể đánh răng và suốt ngày lúc nào cũng đau đầu. And the worst was, could not eat roti due to weakness of biting muscles. Only soft and liquid food. Bạn này khó quá, mọi người không nghe được. So that roti means wheat chapati. Okay, it's a hard one. The wheat chapati. Ah, so it's like something to eat, right? Okay. Can again? It's a chapati means like That roti, part? the base part of the food, which is very hard. He cannot eat the hard food with his teeth. He can take only liquid foods, just like drinking. Yeah. Yes, okay. Thậm chí là tôi không thể ăn được gì cả, cái bánh roti tôi cũng không ăn được và tôi chỉ có thể là uống những đồ lỏng thôi. Yes. Thank you cả nhà. It was a real punishment for me. This disease is for lifelong. No cure. I had been to his research center in Chicago, USA, met many specialist doctors. They said, till today no cure. Only treatment is to take immunosuppressive medicines and steroids. Và căn bệnh này thì kéo dài đời. Tôi đã ở Chicago để chữa bệnh với những bác sĩ đặc biệt nhất, thế nhưng mà thậm chí là cũng không có được những cái thuốc chữa hoàn toàn phù hợp cho tôi. Which have many side effects like Yes. cataract, glaucoma, and bone loss are very common. Physically, whole body system was disturbed due to steroids. Mentally, I was completely down. For 3 months, it was very critical. Yeah. Whole day on bed, falling in bathroom, no walk, eating soft food and complete restlessness. I was very much frustrated. Very, very much frustrated. Okay. Every day. Về cơ thể vật lý thì tôi không thể làm được một cái gì cả. Còn tinh thần thì tôi hoàn toàn là sụp đổ. Thực sự rất là stress và buồn. Bởi vì suốt cả 3 tháng thì tôi không làm được bất kỳ điều gì. Hoàn toàn là chỉ ở trên giường, rồi thi thoảng thì ra phòng vệ sinh. Lúc nào cũng chỉ loanh quanh ở nhà. Thậm chí tôi còn không thể đi được. Và tôi cảm thấy trầm cảm và khó chịu trong suốt cả một khoảng thời gian. Yes. I was planning safe way to suicide. Here my brother-in-law in Pune, Mr. Ramesh Porwal, advised me to do meditation seriously. This time I decided seriously and came in contact with Dr.GK, who has started spiritual tablet 10 years back, healing patient through meditation. He closed down his nursing home in Vizag after knowing the healing power of meditation. He arranged me one teacher by name Pravina from Tirupati to guide me. Và ở đây, ngay tại Pune, thì tôi đã được một người tư vấn cho tôi rằng là hay là bạn thử thiền đi. Và từ đó là tôi tìm đến bác sĩ Gopala, và người đã thành lập ra cái phong trào thiền từ 10 năm trước. Và sau khi đó thì tôi bắt đầu thực sự là tiến thân vào con đường thiền tịnh bởi một người là Pravina đã dẫn dắt tôi. They are all from Pyramid Valley, Yes. Bangalore.
Pravina guided me over phone. I started meditation by consulting Pravina over phone. Và từ đó là Pravina đã dạy cho tôi cách để thiền. Tôi đã học cách thiền từ đó. Yes. Initially, she told you have to meditate for 3 hours daily for 40 days. And friends, I started meditating 3 hours daily for 40 days. I meditated seriously for 40 days, followed by 2 hours, and now 1 hour for lifelong. Và ông ta bảo với tôi là mỗi một ngày thì bạn nên thiền từ 3 cho đến 4 tiếng, mỗi ngày trong vòng 40 ngày liên tục. Và các bạn từ đó là tôi đã bắt đầu hành trình thiền của tôi một cách rất nghiêm túc, mỗi ngày từ 3 đến 4 tiếng. Và đến bây giờ thì tôi vẫn thiền đều mỗi ngày 1 tiếng. Ít nhất là như vậy. Now, I will share my experience of meditation, which I personally realized. I found a lot of improvement in my disease. Và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ hành trình thiền định của tôi cho các bạn với những cái sự nhận ra, sự nhận biết của tôi. Mentally, I was joyful and very peaceful because all negative emotions vanished. Dosage of steroids and medicines came down. Muscle activities improved a lot. Về tinh thần thì tôi luôn luôn cảm thấy vui vẻ và bình yên, bởi vì trong khi thiền thì mọi sự tiêu cực đều biến mất. Về vật lý thì các hoạt động của tôi đã được chuyển biến một cách rất tích cực. My blood pressure came down to normal after 15 years. Heavy head came down by 75%. My bowel system improved a lot. Body became very light. Trong vòng 15 năm thì tất cả mọi thứ trong cơ thể vật lý của tôi đều đã trở nên rất là nhẹ nhàng. Đầu của tôi, cái đầu mà lúc nào cũng nặng nề của tôi đã được giảm đi 75%. Cơ thể của tôi thì trở nên rất là khoan khoái và nhẹ nhàng. Friends, thought power increased. Now my decisions are perfect. Now happy to face any problem. Before, problems were worried. Purpose of life is better understood. Love is increased with all family members, relatives, friends, and whole world. Và những suy nghĩ của tôi cũng được tăng cường một cách đáng kể. Cái tầm nhìn của tôi về mọi thứ cũng trở nên là tuyệt vời hơn. Tôi hiểu rõ được sứ mệnh của cuộc đời của tôi, ngay cả về mối quan hệ xung quanh, tình yêu của tôi với gia đình, với bạn bè hay là với tất cả mọi người. Với sự hợp nhất, mọi thứ cũng trở nên rất tuyệt vời. Now my sleep has improved. Very, very, very good sleep. Every moment I love nature. Today, I walk 3 kilometers daily, eat hard food, dress nicely. Kể cả về giấc ngủ của tôi thì cũng được cải thiện một cách đáng kể. Và bây giờ thì tôi rất là yêu thiên nhiên. Mỗi ngày thì tôi đi bộ 3 cây số và tôi ngủ ngon hơn. Mọi thứ đều trở nên rất là tuyệt vời. Now my age is 62, but feeling very young. Mentally very joyful and blissful. Started all activities which I missed during my young years. Oye balle balle slogan came automatically from soul. Means happy happy. Bây giờ thì mặc dù tuổi của tôi đã là 62, thế nhưng mà tôi vẫn cảm thấy rất là trẻ.
và tôi đang làm những thứ mà ngày trẻ thì tôi đã bỏ lỡ. Khẩu hiệu của chúng tôi là ôi pale pale, có nghĩa là happy happy, vui vẻ vui vẻ. Now I have become more spiritual. Meditation is connection of our soul with God, the super energy. If well connected, we will develop divine power of God. I feel tremendous flow of cosmic energy into my body. This chronic disease has come Yes. only on my body, not on my soul. But some small diseases has been accumulated on soul also from last 62 years. Với thiền định thì đã kết nối tất cả chúng ta lại với nhau, và không những thế còn kết nối lại chúng ta với Thượng Đế, với cái trường năng lượng cao hơn. Và hàng ngày tôi sống ở trong trường năng lượng vũ trụ này chảy trong người tôi. Và căn bệnh của tôi thì có thể là nó ảnh hưởng đến cơ thể của tôi, thế nhưng mà không phải là linh hồn tôi. Yes. That is negative karma. Which slowly the purification is taking place with meditation. This is in my hand, so only my body will die. Soul will remain forever. Now ready to die happily any moment. This is the wonder of meditation. Oi balle balle. My mobile number is 98450 55103. 98450 55103. Bangalore. Friends, if you have any doubts regarding meditation, kindly call me. I am free at your service. Thanks. Yes. Và có một số căn bệnh mà linh hồn mắc phải, thực ra cũng không hẳn là bệnh, nhưng mà cái đó thì được gây ra là bởi một thứ gọi là nghiệp quả. Thế nhưng tất cả những điều đó đều có thể giải quyết được bởi thiền và con đường tâm linh. Và kể cả bây giờ thì tâm trí tôi có chết đi, nhưng mà linh hồn của tôi thì vẫn sống mãi mãi. Và tôi sẵn sàng chết bây giờ trong sự vui vẻ và bình yên này. Thầy có để cho một số điện thoại nhưng mà em không nhớ, hình như là 9845099003. Đó, nếu mà các bạn Yeah, có thank you very much for bất kỳ một câu translation. nào thì đừng ngại mà hãy gọi tôi. Ok. Thank you very much for translation. And the bullet Yeah, points, you're welcome. like a serious muscle disorder, which comes 1 in 1 lakh people will get that problem. Out of 1 lakh people, only 1% get serious muscle disorder. Okay, please translate. Yeah. Cái điều mà tôi muốn nói ở đây đấy chính là cái căn bệnh của cái vị này là rất trong hàng rất rất là nhiều người, phải đến hàng ngàn người thì mới có một người bị mắc phải, và gần như là nó rất là khó chữa. Căn bệnh rất là, em không nhớ tên không, thế nhưng mà nhờ thiền định. Yes. No medical treatment for that even till today. Oh. And this patient is about to commit suicide on the bed because of no hope. Yes. Và đến bây giờ thì vẫn chưa có bất kỳ một thuốc nào ở bất kỳ nơi đâu trên thế giới là có thể chữa được căn bệnh này. Và gần như bệnh nhân này đã muốn đi đến quyết định là tự tử rồi để có thể kết thúc cuộc đời của ông ấy. He learned meditation and spiritual wisdom and completely cured. Và ông ấy bắt đầu học về thiền định và về kiến thức khoa học tâm linh, và đến bây giờ thì hoàn toàn được chữa trị. After complete recovery, he went to Himalayas, the hills in India. He went to Europe and he went to Singapore. So many places he is just traveling. Nobody can believe. Và sau khi được chữa bệnh thì ông ấy đã đi du lịch khắp tất cả mọi nơi, từ Himalaya này cho đến châu Âu này, rồi Singapore này, và thực hiện rất nhiều những cái dự định mà không ai có thể tin được điều đó.
Now he is zero steroid medication. He is not using any medication since last 4-5 years. 45 or just 45? 4-5 years. He is no medication, not using any medication. Yes. Và trong vòng 4-5 năm trở lại đây thì ông ta không dùng bất kỳ một loại thuốc nào cả. Yeah. Ừ. So after completion of this case, I felt like completely satisfied. Yes, being a doctor with meditation and spiritual tablets, any disease can be cured. We can give them definite relief. That is what I understood. Và sau trường hợp với bệnh nhân này thì tôi hoàn toàn rất là sung sướng, bởi vì là tôi đã kết hợp được tâm linh, viên thuốc tâm linh cùng với cả thiền định để có thể chữa trị cho con người này. I started developing, writing all spiritual tablets. They are around 525 in number. All spiritual tablets, 525. Ừ. Và từ đó thì tôi đã bắt đầu tôi viết rất là nhiều về tất cả những viên thuốc tâm linh, và đến bây giờ thì có tổng cộng là 525 loại thuốc tâm linh. And started teaching these spiritual tablets and making a lot of spiritual doctors. Và từ đó thì tôi đã bắt đầu dạy về những viên thuốc tâm linh này và đã có rất là nhiều những bác sĩ tâm linh được ra đời. So now my intention is to make only spiritual doctors by awakening the inner doctor through spiritual wisdom. And they treat the illness. They will treat the patients. Okay. Và đến bây giờ thì mục tiêu duy nhất của tôi đấy chính là tạo ra những bác sĩ tâm linh bằng cách là đánh thức mỗi vị bác sĩ bên trong mỗi chúng ta để họ có thể tự chữa trị cho các bệnh nhân của họ và cho chính mình. So today we see the overview, a bird eye view of the whole spiritual tablets. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi qua một cái nhìn tổng quan về viên thuốc tâm linh, tất cả các lĩnh vực về lĩnh vực viên thuốc tâm linh. Yes. So what is disease? Why it come on body? And how to understand the reason behind the disease and how to cure it. Chúng ta sẽ cùng nhau đi qua về những cái căn bệnh đó nó là gì, cái nhìn tổng quan về căn bệnh đó và làm sao để có thể chữa được những căn bệnh đó theo cách tâm linh. Understanding the disease from the medical point of view, body mind point of view, is different from understanding the disease from soul point of view, the spiritual point of view. Both are different. Và có cách hiểu về cái căn bệnh này theo góc độ tâm trí, theo góc độ về vật lý, về khoa học bình thường thì nó sẽ rất là khác. Còn hiểu theo cái góc độ về linh hồn, về khoa học tâm thức thì cũng sẽ là một thứ còn khác hơn. Yeah. So before going into that lecture, there is a small question for audience again. You have listened to the story just now I told, a patient God history. In your friend circle or family circle or in your area, anywhere, do you know anyone suffering on the bed with any kind of very serious or chronic problem without relief, every day on the bed? Anybody you know in your friend circle and relations? Raise your hands. Or anyone has seen who has a severe suffering and who came out of that problem through meditation, the serious problem? Can you translate this, please? You are unable to unmute. Yeah. Thank you. Yeah. I will put it on mute. Can you repeat the questions again? Can anybody? Yeah. Can anyone in this group have any of your friends or family members or neighborhood who are suffering with serious illness, lying on the bed Yes.
no solution, something like that. Yeah. Me already me. Tôi tôi muốn hỏi các bạn rằng là ở đây có bất kỳ ai, chúng ta có những người bạn hay những người thân trong gia đình hay là bất kỳ những ai mà chúng ta quen rằng là đang phải chịu những cái căn bệnh mà không thể có thể cứu được và chỉ đơn giản là nằm ở trên giường thôi, thì mọi người giơ tay vào comment bên dưới vậy ạ. Not a simple one, a bit no treatment for this problem, doctors say, and yeah. Đấy, những Anyone? căn bệnh mà là không thể cứu được và bác sĩ nói rằng là sẽ rất là khó để có thể chữa trị. Đấy thì có không ạ? Yes, there's somebody in the comment sections. Yeah. Oh, in the comment section, no hand raise. Okay. Yeah. Yeah, they say that yeah, there's somebody they have Mhm. that too. Yes. Okay. I don't need any details. Just I want how many people has that question. Yeah. And anyone know who has realized or recovered from that serious illness through meditation and spiritual journey? Và thế có ai biết rằng là đã có người nào đã có thể hồi phục được những cái căn bệnh đấy thông qua thiền chưa? Mọi người. I think it's gonna be rare here. Okay. Yes. That's good. Okay. Thank you. So, whether it is a serious illness or a simple problem, simple headache to Ừ. cancer, or body problems, mind problems, social problems, any problem, the solution is spiritual science and meditation. Dù bạn có bất kỳ những cái vấn đề nào, có thể là vấn đề về tâm trí, vấn đề về cơ thể, vấn đề về xã hội, vấn đề về bất kỳ một điều gì, thì cách giải quyết thì cũng chỉ có một, đấy chính là thiền định, con đường gần như nhanh nhất. Yeah. Yeah. So today, let us try to understand the value of spiritual tablets, how greatly the Ừ. wisdom give us happiness in life. Yeah. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu về tất cả những giá trị của những viên thuốc tâm linh và những trí tuệ, những kiến thức cổ xưa, những kiến thức mà từ những lĩnh vực này. Ok. Yeah. Just I need to expand this. Just a second. Ừ. Yeah. So is it full screen now? Hope it is full Yes. screen. Yeah. Yeah. Ừ. Yeah. Yeah. So this is all about spiritual tablets wisdom. If you take the World Health Organization, it asks about a complete health in physical, mental, and social plane. That is called the well-being. In all the above three planes, is really called perfect health. Ừ. Đây là một cái Yes. sơ đồ về sức khỏe một cách toàn diện. Đầu tiên là chúng ta có là về sức khỏe vật lý, tiếp theo là về sức khỏe tinh thần, và thứ ba là sức khỏe xã hội. Nếu mà chúng ta đã có đủ ba cái điều kiện này thì sẽ tạo nên được cái sự hạnh phúc lâu dài cho chúng ta. The existing medical sciences will give relief or cure only in body level or only mind level. Yes. Nếu mà cơ thể vật lý của chúng ta được chữa trị và tâm trí của chúng ta được
chữa trị, thì điều đó thì nó cũng chỉ dừng lại về mặt tâm trí thôi. So if we are into spiritual journey with meditation, that gives cure in physical, mental, social, and spiritual planes. All the four planes can be worked out through meditation. Nếu mà các bạn bắt đầu đi vào hành trình tâm linh thì cả bốn cái lĩnh vực sau, về cơ thể vật lý này, về sức khỏe tinh thần này, về sức khỏe xã hội và về sức khỏe tâm linh, cả bốn cái lĩnh vực này đều được cải thiện thông qua việc thiền định. So in this session, we try to understand what is health science, what is the existing, and what is exactly should be the truthful science. Ill health true story, what is the story of the ill health, and soul scanning tools, spiritual diagnosis, and some spiritual tablets and conclusion. These are the major headings on which I am going to give you the lecture. Ok. Và hôm nay thì chúng ta sẽ đi qua được những lĩnh vực sau. Đầu tiên là về khoa học sức khỏe là gì. Tiếp theo là chúng ta sẽ đi đến hai sự khác biệt giữa chỉ tồn tại và sự thật thực sự. Tiếp theo đấy chính là về sức khỏe và những căn bệnh về sự thật, về những điều này. Cái thứ tư đấy chúng ta sẽ đi qua cái cách mà scan linh hồn của chúng ta và những cái công cụ để chúng ta có thể tự khám sức khỏe linh hồn cho chúng ta. Và thứ năm đấy chính là cách tự chuẩn đoán về um, khía cạnh tâm linh của mình. Và cái thứ sáu là về những viên thuốc tâm linh, và cuối cùng là chúng ta sẽ đi đến kết luận, tổng kết. So the first thing, health is wealth. This everybody know very well. Okay. Điều đầu tiên chắc chúng ta cũng biết, ai cũng biết điều này, đấy chính là sức khỏe chính là sự giàu có thực sự của bạn. So any health or any benefit, it starts with hope. HOP, hope. One should have that hope to gain something in life. Yeah. So you can translate the same. Yeah. Ok. Và một người tên là Arabian Proverb đã từng nói, đó chính là những ai mà có sức khỏe thì anh ta có hy vọng, và những ai mà có hy vọng thì mình sẽ có tất cả mọi thứ. Yeah. So I learned from Patriji about the spiritual science, and thousands of pyramid masters started teaching this meditation and spiritual science, and they work like spiritual doctors. Yes. Tôi học về viên thuốc tâm linh và trở thành một bác sĩ tâm linh từ sư Patrizi, và đã hàng nghìn các bác sĩ tâm linh đã ra đời từ đó. Yeah. So health is not simply the absence of sickness on the body. We think that health means only some problem on the physical body. It is beyond that. Yeah. Sức khỏe thì không chỉ đơn giản đấy rằng là việc chúng ta không có ốm đau, thực ra là nó còn nhiều hơn thế, nó còn quan trọng hơn thế. So according to World Health Organization, WHO definition, health is a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. So it's not only simple disease on the body, it is a complete picture, like physical plane, mental plane, social plane. All the three should be healthy. Then only we can say a person is happy and healthy. Theo như là định nghĩa của WHO thì sức khỏe thực sự đấy chính là cái tình trạng khi mà chúng ta hoàn thiện hết tất cả về sức khỏe vật lý, sức khỏe tinh thần và sức khỏe xã hội, chứ không chỉ đơn giản rằng là chúng ta không bị ốm hay là không bị mắc bệnh. Và chúng ta có thể hiểu rằng là không chỉ đơn giản là cơ thể chúng ta khỏe mạnh mà chúng ta khỏe đâu, mà chúng ta còn phải khỏe về mặt tinh thần và về
giao tiếp xã hội, về mọi thứ chúng ta cũng phải khỏe, thì như thế mới thực sự được gọi là sức khỏe toàn diện. Yes. So the existing systems like allopathy, homeopathy, Reiki, magnetotherapy, pranic therapy, gem therapy, flower bath therapy, hypnotherapy, so many therapies. All the systems, they work on the physical body, at most a little in energy level. But the spiritual tablet system here will work in all the planes, especially the soul plane and intellectual plane. Yes. Yes. Và tất cả những cái cách trị liệu như là allopathy, Reiki, rồi là healing về prana, bộ ổi hoa, rồi là yoga hay là thôi miên, tất cả những cái thành thức trị liệu này thì nó chỉ hiệu quả ở trên bề mặt vật lý và bề mặt năng lượng thôi, về thể năng lượng thôi. Nhưng mà sự chữa lành thực sự thì nó sẽ đến sâu thẳm ở trong, về mặt linh hồn và về mặt trí tuệ nữa. Yes. So here, if we want to change the image in the water, we need to work on the building, because the image is physical body, the building proper is the soul. So the body is reflecting whatever is there in the soul and intellect. So without working on the building, we cannot change the image that is coming in the water. Can you explain that? Yeah. Như bạn có thể nhìn thấy trong bức hình ở đây thì cơ thể vật lý của chúng ta với linh hồn của chúng ta nó giống như là hai cái tấm hình phản chiếu. Bên trên như thế nào thì bên dưới như thế. Cho nên rằng là nếu chúng ta không làm việc từ cái cốt lõi thì cái bề mặt nó cũng sẽ không bao giờ thay đổi được cả. Cho nên là chúng ta cần phải đi làm việc chữa trị từ cái sâu bên trong cái cốt lõi, đó chính là mặt linh hồn, thì cái phản chiếu thì nó mới thay đổi được. And the true health science intended to correct the film in camera or the projector rather than the picture on the screen. So the picture that we are seeing on the screen is like our body and mind, which is a reflection of the projection. So the spiritual tablet system will correct the film, not on the screen. Yes. Và sức khỏe thực sự, khoa học về sức khỏe thực sự thì sẽ giúp cho các bạn có thể chữa lành được. Đây, như mọi người nhìn thấy trong cái camera này, rằng là chúng ta sẽ sửa từ cái cốt phim, cái lõi phim bên trong, cuộn phim bên trong, chứ không phải là chúng ta sửa những cái gì trình chiếu ở trên màn hình. Thì những thứ trình chiếu trên màn hình nó cũng sẽ giống như là cơ thể của chúng ta và tâm trí của chúng ta, thế nhưng mà cái cuộn phim bên trong thì nó đại diện cho linh hồn của chúng ta, và đấy sẽ là những thứ mà chúng ta đi vào thực hành và chữa trị từ đó. Yes. And similarly, if you take a pot, the base, which is very important to retain the water inside, without having the base, there is no value for the pot. So the base is spiritual science and meditation. So here, by teaching meditation and spiritual science, we are creating a base for a pot. Without that, there is no use of the pot if the base is missing. Similarly, in our life, if the patient has no idea about meditation and spiritual science, he is like a baseless pot. Even though he is taking a lot of energy every day, it will go out and he is like a just vegetable on the bed. Như mọi người có thể nhìn thấy ở đây thì có một cái bình và có một cái đáy. Đó, thì cái đáy nó chính là đại diện cho cho nền khoa học về tâm linh. Và chúng ta sẽ không thể nào mà, kể cả chúng ta có nhận nhiều năng lượng đến bao nhiêu đi chăng nữa, nhưng chúng ta không có cái đáy thì chúng ta cũng không thể nào mà chúng ta có thể tiến đến hành trình chữa lành và khai sáng được. So in all these three examples I just showed to you, the idea is body and mind is just like the physical component. The soul and intellect is the key component. So with the soul and intellect, we can open the body. Yeah.
Với ba ví dụ mà tôi lấy cho các bạn sau đây thì chúng ta có thể kết luận ra một điều rằng là tâm trí của chúng ta và cơ thể của chúng ta thì nó chỉ là những cái thứ ở bên ngoài thôi, còn thứ thực sự quan trọng cốt lõi đấy chính là linh hồn của chúng ta và trí tuệ của chúng ta. Và điều chúng ta sẽ làm việc là chúng ta sẽ làm việc từ bên trong trước ra. Khi mà bên bên trong chúng ta đã làm việc rồi thì chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi cái bên ngoài. So here we are trying to add the spiritual torchlight to the all existing systems of medicine, and they become complete. We are not against to any medical therapy or system. We accept all the therapies, all the systems, provided if we add meditation and spiritual science to the existing healing systems. Mm. The second Okay. paragraph you have to translate. Yeah. Yeah, I know. Torchlight là gì không biết. Torchlight means the light, the batteries. Yeah. Okay. Torchlight to show something in darkness we use. Yes. Yeah. Và ở đây thì khi mà chúng tôi thêm vào một chút tia sáng về khoa học tâm thức thì kiến thức về cái sức khỏe của chúng ta, hệ thống sức khỏe của chúng ta nó mới hoàn thiện được. Yes. So now we try to understand what is exactly the ill health. Ill health. To understand that, we have to know what we are basically. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến bước tiếp theo, đấy là hiểu thực sự về sức khỏe yêu là gì. Và để hiểu được cái đó thì chúng ta cần phải hiểu được chúng ta là ai. So we are basically the ECW, energy and consciousness and wisdom units. We means not just a physical body like bones and skin, and not this one. Inside there is energy, consciousness and wisdom. Yeah. Đầu tiên thì chúng ta phải hiểu là chúng ta là sự kết hợp của ba thứ sau đây. Đầu tiên là năng lượng, tiếp theo đó chính là tâm thức, và cuối cùng là trí tuệ. Chúng ta không chỉ đơn giản là cái cơ thể vật lý này, xương rồi máu mủ rồi thịt thà, không, chúng ta còn là nhiều hơn thế. Yes. And similarly, we have 7 bodies: structure, physical body, etheric body, until nirvanic body. There are 7 bodies within us. Chúng ta ở trong chúng ta thì có tổng cộng là 6 thể. 7 thể. Đấy, mọi người có thể nhìn thấy ở đây, thể đầu tiên là thể vật lý, rồi đến thể etheric, rồi đến thể astral, rồi đến thể tâm linh, rồi đến thể causal, rồi đến thể supra và cuối cùng là nirvanic. And then nirvanic, yeah. Now, just hung to confirm, is the session recording or live? Yeah. It's recording. Yeah, sorry. Thank you. So coming to I am, always we say that I am doing this, I am doing that. So here the I am means the body, mind, intellect and soul, 4 components. Chúng ta hay nói là chúng ta là cái gì đó, chúng ta là cái gì nhỉ? Thì ở đây cái mà chúng ta là nó là sự kết hợp giữa đầu tiên là cơ thể vật lý này, cái tiếp theo là về tâm trí này, thứ ba là về trí tuệ và cuối cùng là về linh hồn. Đấy là 4 thứ mà cấu tạo nên chúng ta. And similarly, there are 4 components. These are called the karma, that is equal to desire. The first one is desire. Desire. Yes. Desire. And you just translate what is desire in Vietnam. Desire là ham muốn. Yes. Yeah, desire. And then ardha means the meaning of life. Yeah. Đây là các thể về mặt xã hội của chúng ta. Thì đầu tiên là những ham muốn của chúng ta, cái thứ hai là về ý nghĩa của cuộc đời chúng ta. And the third one, dharma, means the truth, the spiritual science, the truth. Dharma về sự thật. Điều thứ ba là sự thật. And then finally the moksha. Moksha means liberation. Và cuối cùng là giải phóng. Yes. So these are the 4 components
we have to understand in life. Okay? Ở đây là 4 cái yếu tố mà chúng ta cần nên hiểu về cuộc sống. So now, coming to the true ill health story, any misconception means whatever we said now, the spiritual anatomy. If people don't know about this, that will automatically create an energy block in the body. Ồ. Ở đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ hiểu một chút, chúng ta sẽ nói qua một chút về có rất là nhiều người, người ta không biết là họ là ai, và cái điều này thì nó sẽ thường là nó sẽ xảy ra từ rất là sớm. Thì khi điều này xảy ra thì sẽ có một số những cái khối năng lượng bên trong họ bắt đầu bị tắc nghẽn lại, và khi họ bắt đầu bị lạc lối và không biết họ là ai. Yes. So this energy deficit or the energy block will automatically make the physical body to susceptible to bacteria, virus, or a tumor, or accident, any problems on the physical body because of this energy block. Yeah. Yes. Và khi mà những cái khối tắc nghẽn này thì nó bắt đầu xảy ra rồi thì sẽ rất là dễ, thường sẽ dẫn đến những cái sự viêm nhiễm, như là có thể là vi khuẩn bị xâm nhập vào này, virus này, hoặc là những cái khối u, vì là những cái khối tắc nghẽn năng lượng ấy nó sẽ bắt đầu có thể biến thành những cái khối u dần dần và nó bắt đầu lớn lên, và từ đó thì gây ra các bệnh. Yes. Okay. So this creates a disease on the physical body, the problem. Yeah. And when there is a problem, again, they will some more deteriorate. They think that we can't do anything. I am hopeless. I am helpless. That thoughts again will increase. So this becomes a vicious cycle. Yes. Và khi mà những cái khối u hoặc là những cái vi khuẩn bắt đầu xâm nhập vào chúng ta rồi thì điều đó bắt đầu để lại rất là nhiều những cái căn bệnh, nó gây ra những cái căn bệnh ở trên cơ thể vật lý. Và khi bắt đầu chúng ta có những cái căn bệnh ở cơ thể vật lý rồi thì chúng ta lại bắt đầu lại điên loạn, lại hiểu nhầm, lại bắt đầu ôi tôi phải làm sao bây giờ, chúng ta bắt đầu trở nên tiêu cực, và cái điều này nó lại là thành một cái vòng tròn, và tiếp tục lại nhiều tắc nghẽn hơn, lại nhiều bệnh hơn, và nó trở thành một cái vòng tròn gây ra những căn bệnh thực sự của chúng ta. Yes. So the whole cycle starts at a lack of knowledge on who am I. Và tất cả cái vòng tròn này thì nó được gây ra bởi cái điều mà chúng ta không biết được là chúng ta là ai. So here, the illness is not the problem, but it is a feedback system pointing out what is the real problem. So whatever the problem we got on the body, it is not actually the problem. The real problem is something inside. To tell us about that real problem, physically, we are facing a disease. Yes. Và từ điều này thì chúng ta đã rút ra được một điều là những cái bệnh tật thực sự về cơ thể vật lý chúng ta ấy, đấy không phải là những vấn đề, mà đó chỉ là một cái lời nhắc nhở rằng là có một cái điều gì đó, cái vấn đề thực sự là nó xảy ra ở bên trong chúng ta, và để nó nhắc nhở chúng ta lại quay lại, hãy quay về. Yes. So whatever the energy that we are producing, they become our thoughts and feelings. So we shape our desires, fears, our attitudes, and beliefs through the energy. So that's why if we understand the true spiritual science, we can tame our desires, our fears, our attitudes and beliefs, and so that we can create the better life, whatever we want. Yes. Năng lượng thì sẽ trở thành tất cả những cái cảm xúc của chúng ta và những cái suy nghĩ của chúng ta thì đều từ năng lượng mà ra, và chúng ta có những cái điều đó dựa trên những ham muốn, những nỗi sợ và thái độ, hay là những hệ thống niềm tin của chúng ta. Thì nếu mà bây giờ chúng ta có thể cải thiện và thay đổi những cái điều này thì chúng ta có thể cải thiện được sức khỏe của chúng ta hơn rất là nhiều. So finally, illness is not actually the real problem, but it is a part of the feedback system pointing out the real problem. Yeah. This is, you say it again, right?
So Yeah. just you can translate whatever it is there. It is not the real problem. Whatever the physical problem that is there, we got a I know. relationship problem. Okay, it is not the real problem. The real problem is something inside. Yeah, Yes. Nên đây thì just chúng a ta nhắc lại một second. lần nữa Yeah, từ này, đó chính là những căn bệnh. yeah. Okay. So coming to the soul scanning tools, the existing investigation systems like doing a scanning or X-ray or blood test on the body, these are all just body-mind level investigation. Yeah. Khi mà chúng ta đi đến bệnh viện mà để scan cơ thể của chúng ta thì tất cả những cái điều đấy thì nó cũng chỉ là về cơ thể vật lý thôi, chứ không phải là cơ thể linh hồn. So in contrary, the true disease can be diagnosed through spiritual intellect and soul planes. Hence, it is very important to investigate our body and soul to understand the real reason for the disease. So we need an extended approach to investigate our disease, not just with X-ray and scanning. Yeah. Yes. Mà trái ngược lại thì những căn bệnh thực sự chúng ta có hoàn toàn có thể rằng là chúng ta chẩn đoán được thông qua về những cái trí tuệ về tâm linh và những cái cách scan về mặt linh hồn. Cho nên là hoàn toàn chúng ta có thể mở rộng hơn ra cái cách mà chúng ta scan và kiểm tra cơ thể chúng ta, không chỉ đơn giản dừng lại ở mức độ vật lý. Yeah. So what are the tools to identify the illness? Like if you go to a Reiki or a pranic healer, they will scan your body and they Yes. will try to understand the energy blocks and they will try to read your aura, the electromagnetic field, right? Externally. Yeah. So that is what the Reiki system and pranic healing system, they identify the energy blocks by scanning your body. But here in the spiritual tablet system, we have a set of tools with which we identify the real problem. Ok. Khi cao cấp hơn một chút đi, khi mà các bạn bắt đầu đi chữa trị về mặt năng lượng, giống như là chữa trị từ bằng prana này hay là bằng reiki này, thì người ta sẽ bắt đầu là scan cơ thể bạn bằng năng lượng tay, bằng năng lượng từ tay, khám cái vòng trường hào quang của bạn để xem rằng là những cái khối tắc nghẽn bên trong cơ thể bạn là nó ở chỗ nào. Thế nhưng mà điều đó thì nó cũng chỉ có thể nhìn ra được những cái khối tắc nghẽn của bạn thôi, nó chỉ dừng lại ở đấy thôi, chứ vẫn chưa thực sự giải quyết được cái vấn đề thực sự của bạn. Và ở đây với viên thuốc tâm linh thì chúng ta có những công cụ thực sự để có thể ấn định được xem và có thể dò thực sự được xem vấn đề của bạn nằm ở đâu và những cái khối tắc nghẽn nó được gây ra bởi điều gì, và thực sự đi đến tận gốc. Yes. So here we try to note down all the meditation experiences, dreams, coincidences, inner voice, master's message, messages from the books, the diseased part where we are getting the problem, and finally the day-to-day analysis. All these points we consider as a soul scanning tools. Oh. You translate everything. Yes. Ở đây thì chúng ta có những công cụ sau đây để có thể là tìm ra xem được căn bệnh của chúng ta, nguồn gốc của chúng ta từ đâu. Và có rất là nhiều những cái tools như các mọi người có thể nhìn thấy ở đây. Đấy chính là thông qua những trải nghiệm về thiền định, thông qua những giấc mơ, thông qua những sự trùng hợp, thông qua những cái tiếng nói ở bên trong, hay là những lời chỉ dạy từ những bậc thầy ở bên trên, hay là thông qua những thông điệp từ những cuốn sách, hay là từ những cái chuẩn đoán về căn bệnh, hoặc là hàng ngày ngồi chiêm nghiệm lại. Thì tất cả những cái điều này được list ra ở trên màn hình này, đấy đều là những công cụ để chúng ta có thể tự ấn định được và xem được bệnh của chúng ta là như thế nào, khám phá được gốc thực sự của chúng ta là ở đâu. Yes. Yeah. So before going into the next half, let us do 5 minutes meditation. Okay. Yes. Then I will explain the soul scanning and the spiritual tablets in a brief way. Yeah, tell that. Trước khi mà chúng ta đi đến các bước
các mục tiếp theo thì chúng ta sẽ thiền định khoảng tầm 5 phút. Mọi người chuẩn bị thiền nha. Yeah. And usually, spiritual tablets, I don't need more people. I want only less people. Ok, thực ra với viên thức tâm linh thì tôi không muốn có thêm người biết đâu, tôi muốn ít người biết thôi. Yeah. I want to make spiritual doctors who want to understand the spiritual subject and want to become spiritual doctors. So doctors will be very few. Patients may be more. Okay. I want only doctors. So this subject is a bit deep and like a medical science, like a spiritual science. So I want less number. Ừ. Thực ra tôi cũng muốn ít người biết thôi. Cái tôi muốn nhiều đấy chính là bác sĩ nhiều hơn, tại vì càng có nhiều bệnh nhân mà ít bác sĩ quá thì như thế thì cũng So yeah. these 6 sessions only to give you an idea what are spiritual tablets, how they work, and how they are useful. Yeah. 6 đầu mục mà hôm nay chúng ta đi qua thì sẽ chỉ đưa cho mọi người những cái nhìn khách quan thôi về những viên thuốc tâm linh là gì, là chúng nó hoạt động như thế nào và làm thế nào để có thể chữa trị những cái bệnh tật của bạn. After these sessions, if you are interested, you can join to learn spiritual tablets to become a spiritual doctor. Oh, yes. Và sau cái buổi học ngày hôm nay, nếu mà các bạn ai mà có hứng thú thì hoàn toàn có thể rằng là tham gia sâu hơn để có thể cùng tôi trở thành những bác sĩ tâm linh. Yes. And this course is free of cost. We don't charge anything for this, but it is a 3 months course by online, and you need to write 3 exams also. Exam. Exams. Ờ, và khóa học này thì thực ra là chúng tôi không có thu phí bất kỳ gì cả, nhưng mà sẽ là một khóa học kéo dài 3 tháng và các bạn sẽ phải viết một số bài luận, tham gia một số bài thi. So Ok. after learning the spiritual tablets, you can heal yourself through wisdom, or you can counsel other people also with this wisdom. Yeah. Và sau khi học trở thành bác sĩ tâm linh thì các bạn có thể tự chữa lành cho chính mình và cũng có thể bắt đầu tư vấn cho những người khác để giúp cho những người khác điều trị. I hope you all show a good interest in learning spiritual tablets in future. Tôi hy vọng rằng là các bạn sẽ có một chút hứng thú học về viết thuốc tâm linh trong tương lai gần. Yeah. And if anyone want to become doctor and for any reason they might have not become doctor, here you can become a great spiritual doctor. Ok. Và nếu mà các bạn muốn trở thành bác sĩ nhưng mà không có điều kiện thì ở đây các bạn cũng có thể hoàn toàn trở thành bác sĩ. Okay. Thank you. Let us do just 5 minutes meditation. Close your Hôm eyes nay chúng ta sẽ chuẩn bị thiền nha. Nhắm mắt vào and observe normal natural breath. và quan sát hơi thở tự nhiên nhất của bạn. Relax your body. Hoàn toàn thư giãn cơ thể. Just observe normal natural breathing. Quan sát hơi thở tự nhiên nhất của bạn.
Last 10 seconds. 10 giây cuối cùng. 5 seconds. 5 giây. Your both the hands on your eyes, please. Đưa hai 5, tay lên. 4, 3, 2, 1, 0. 5, 4, 3, 2, 1. Chào mừng cả nhà quay trở lại. Thank you very much for the energy break we took. And hope you are able to follow me, the knowledge I am trying to give you. Cảm ơn mọi người về nghỉ giải lao vừa rồi. Và hy vọng là các bạn vẫn có thể bắt kịp được tiến độ của tôi. Any objections or doubts or clarifications? Otherwise, in 10-15 minutes, we can complete this lecture and then we can go for the question and answers. Is it okay? All good? Okay. Yeah, they say thank you in the comment section. Okay, good. So these are the different things we observe during their spiritual journey. And among these, yeah. So when we say the meditation experiences, like the different colors, background of the vision, whomsoever spiritual masters coming in meditation, different symbolical objects they get, the messages, some of the past life visions, and future probabilities. So these are the different things that we observe in meditation experience section. Yeah. Đây là những thứ mà chúng ta có thể quan sát được trong quá trình thiền định của chúng ta. Khi mà các bạn thiền sâu thì sẽ có rất là nhiều những cái kinh nghiệm trồi lên. Ví dụ như là chúng ta có thể bắt đầu nhìn thấy những cái màu sắc này, hoặc là những cái tầm những cái hình dáng, những cái hoặc là những bậc thầy, những vị thầy sẽ được hiện ra những thông tin về quá khứ, tiền kiếp, hoặc là những cái lời tiên tri về tương lai, ở những cái thông điệp do chúng ta nhận từ trên xuống. Chung là rất là nhiều thứ, và những cái biểu tượng hiện ra thì chúng ta phân tích. Okay. Yeah. And coming to the dreams, what are the dreams that we get during sleep? There may be a pitfall dreams. Some are like prediction dreams, telling about the future. And sometimes the dreams will confirm certain things like a Y junction, whether to go right side or left side. They will give us confirmation. And there are certain dreams like milestone dreams. So these are different types of dreams that we get, that we analyze. Yeah. Yeah. Mọi người ở đây có ai biết pitfall với cả milestone là gì không ạ? Là sẽ có những giấc mơ mà chúng ta có thể nhìn thấy được ở trong quá trình ngủ của chúng ta nha. Ở đây thì có 4 loại giấc mơ mà chúng ta thường hay gặp. Loại đầu tiên là pitfall, em không biết là gì thì mọi người comment để em được thì tốt. Loại thứ hai là về những cái sự dự định, sự đoán tưởng của chúng ta. Loại thứ ba là những cái sự xác nhận cho chúng ta là một số điều gì đó trong cuộc sống này là đúng. Và cái loại thứ tư là milestone. Milestone là gì cả nhà ơi? Yeah. And coming to the coincidences, like Milestone là chặng đường hẹn. milestone dreams, yeah? No, it's okay. I already read the comment section. Yeah. So coming to the coincidences, like whatever energy that we are gaining through meditation. So this energy will form different coincidences in our day-to-day life. And that gives us a lot of information how to go forward in life. Like the deja vu feeling we get means in the similar situation I was before. People will feel like whenever you are in a junction, you feel like, oh, I have seen this somewhere. I don't know, the same kind of feeling you get. It's called deja vu. Okay. That is one kind of coincidence. And the two-dimensional objects. Every day we see different objects in our life, repetitive coincidence with objects. And a right person you meet in a right time. Okay. So these are all
different things, different coincidences that have a lot of deeper spiritual meaning. Yeah. Ok. Cái điều thứ ba cũng là một trong những cái công cụ để chúng ta có thể đo lường linh hồn của chúng ta, đấy là thông qua những sự trùng hợp ngẫu nhiên. Um, Bởi vì là năng lượng hay là vật chất thì chúng nó cũng là nhau thôi. Vật chất hay là những cái sự kiện bên ngoài gặp thì cũng chỉ là những cái dạng năng lượng thôi, và chúng được dùng để tạo ra những cái kinh nghiệm cho chúng ta, và điều đó thì đến từ mặt linh hồn. Thì những cái sự trùng hợp chúng ta có thể gặp đầu tiên đó là những cái cảm giác về déjà vu. Đấy chính là những cái cảm giác là hình như tôi đã trải qua cái điều này đâu đấy rồi, hay là tôi đã gặp cái điều này rồi. Như thế người ta gọi là déjà vu. Hoặc là hoặc là chúng ta gặp cái người này ở đúng cái thời điểm mà chúng ta cần gặp, hay So là similar. có yeah. Okay. Sorry. I thought it is completed. Okay. It's okay, you can continue. Yeah. So similarly, all the other experiences I narrated have their own bullet points, what we consider in each and every kind of spiritual book reading, following a master, and the deceased body part, like that. Every point we consider, and with that we understand the reason behind the illness, the problem. Yeah. Vâng. Và với tất cả những cái công cụ, những cái thông tin vừa rồi chúng ta vừa đã được nhận, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng nó để có thể đo lường ra và đi đến những cái kết luận về những cái căn bệnh, những cái cốt lõi ở bên trong chúng ta, những cái vấn đề thực sự ở bên trong chúng ta. Yes. So for this, the spiritual tablets will be the 12 basic spiritual tablets, and a combination of 2, combination of 3, like that. So many spiritual tablets that are prepared. Yeah. Và với tất cả những cái điều này thì có tổng cộng, tôi muốn giới thiệu cho các bạn là 12 loại viên thuốc tâm linh cơ bản. Chúng ta có thể sử dụng kết hợp 2, hoặc kết hợp cả 3, hoặc kết hợp cả 4, cả 5, cả 6, cả 7, như thế nào cũng được, tùy mọi người. Và cách ứng dụng tôi sẽ giới thiệu cho mọi người sau đây. Yes. The body parts means, for example, if you take thyroid, the throat region, everyone will have thyroid problem, right? So that thyroid is one body part. So there are particular spiritual lessons for that thyroid region. What is thyroid? Thyroid means Vishuddha, this point. Vishuddha point, Oh. throat chakra. Yeah. Throat. Yeah. Ví dụ như là cái phần body part ở bên dưới này có nghĩa là về cơ thể vật lý của chúng ta có thể hoàn toàn khám nghiệm cơ thể vật lý của chúng ta, rồi sau đó là chúng ta có thể là suy ra và tìm hiểu nguyên nhân về tâm linh từ linh hồn là tại sao nó lại ra như vậy. Ví dụ như là chúng ta có vấn đề về tuyến giáp ở cái khu vực dưới này thì chúng ta cũng có thể là khám phá ra được nguyên nhân nó về mặt linh hồn là chúng ta đang có vấn đề gì. Yes. And if anybody has neck and shoulder problem, so there is a spiritual science behind that neck and shoulder. It is a body part. Yeah. Ví dụ như là khi chúng ta có vấn đề về cổ hoặc là về vai thì cũng có những cái nguyên nhân tâm linh ẩn sâu ở sau đó, là điều đó đến từ đâu. Nó không chỉ đơn giản là đau cổ, đau vai đâu, mà những nguyên nhân tâm linh thực sự ẩn sâu ở bên trong của bạn là đến từ đâu. Có. Yes. Yeah. So now the 12 basic spiritual tablets are a simple things. As a first class, usually we teach like individual meditation, pyramid meditation, group meditation, full moon meditation, plant-based diet, and optimal diet and silence. So these are the 6 energy amplifiers. The first 6 tablets gives you more energy. Yeah. Với 12 loại thuốc tâm linh cơ bản thì với những người mới bắt đầu thì có 6 loại thuốc, và sẽ giúp cho mọi người có rất là nhiều những năng lượng sạch và để có thể tự chữa trị cho bản thân. Đầu tiên là thiền một mình, cái thứ hai là thiền trong kim tự bát,
Cái thứ ba đó chính là thiền nhóm. Cái thứ tư là thiền với ngày trăng rằm. Cái thứ năm là ăn phần thực vật. Và cái thứ sáu là um, đi vào một chế độ dinh dưỡng và tĩnh lặng. Còn ở And for bên the này medit yes, okay. yeah, and for the meditators who are already seniors, who are already spiritual, for them, if they have some problems, for them, these 6 wisdom gaining tablets. One will Và get wisdom. Yeah. với những người đã đi vào con đường tâm linh thiền định rồi thì có 6 viên thuốc tiếp theo. Đấy chính là mà khi mà họ vẫn đang còn vấn đề thì có 6 viên thuốc tiếp theo có thể chữa cho họ là hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn, hãy chia sẻ cái kinh nghiệm tâm linh của bạn, đọc thật là nhiều sách tâm linh, um, dự những cái khóa học về sức khỏe và khoa học về sức khỏe thực sự, và cố vấn cho mọi người cái cách mà để làm sao có thể sống một cuộc đời khỏe mạnh, sống ở với thiên nhiên, kết nối với cả thiên nhiên nhiều hơn, và làm thật nhiều phụng sự về mặt tâm trí nha. Làm thật nhiều phụng sự. Yes. You explained all the 6, right? Yeah. Dạ. You explained this. Yeah. So with this, the main part of the session is over. But to give you a simple idea, just I will show you the last 3 slides, how we take a disease and how we cater, like a spiritual pathology. Some example here. Okay. Thì cơ bản chúng ta đã đi qua xong hết rồi, nhưng tôi vẫn muốn cho các bạn xem một số những cái ví dụ về cách chúng ta tự tìm ra nguyên nhân của những căn bệnh của chúng ta. Yes. So if you take the low backache and all leg related problems, body, it is low backache and leg. In the intellectual plane, the qualities like individuality, hard work, constant learning attitude in all directions, and the stability factor. So these are the factors which you have to learn in intellectual plane. That will automatically clear the low backache and leg problems. Yes. Khi mà chúng ta có những cái vấn đề về cái lưng dưới, rồi là nó cũng có, hay là những vấn đề về về chân, rồi là ở khu vực bên dưới của chúng ta, thì về cái mức độ trí thông minh chúng ta sẽ hiểu rằng là cái điều này có thể là xảy ra là do là chúng ta làm việc vất vả, hay là từ cái thái độ học tập của chúng ta, hoặc là cái việc mà chúng ta lúc nào cũng thích ở một mình tự cô lập, và cũng liên quan đến cả cái sự bền vững, stability, cái sự bền vững của chúng ta. Yeah. Yes. So to identify that problem or the low backache and leg problems, the god of small things means the object science, the soul scanning, experience with the cycle, experience with two-wheeler, the slippers, shoes, lower part of the dress, the chair where we sit. All these are the object signs through which we can understand where exactly the spiritual problem is present. No. Two-wheeler. What? Can you explain for me what two-wheeler is? Yeah, it is God of small things. Means these are the experiences usually they will get before getting the problem on the body. Like the doctors are reading the X-ray scanning, we try to look into their day-to-day experience with cycle, two-wheeler, slippers and shoes, lower dress. Or these are all the object signs through which we can understand what is the real problem. Okay. Yeah. Có rất là nhiều những cái nguyên nhân ở trong những cái đồ vật rất là nhỏ mà chúng ta không biết được, mà nó có thể ảnh hưởng liên quan đến những cái việc đau với cả việc ấy của chúng ta, những cái căn bệnh của chúng ta. Ví dụ như là từ cái việc mà chúng ta đau lưng này, hay là chúng ta có những cái vấn đề về chân này, thì hãy thử khám nghiệm tất cả mọi thứ xung quanh, những cái thứ nhỏ nhất ở xung quanh. Từ việc mà đi hai bánh, từ two wheeler là đi xe đạp, rồi là đi giày này, hay những đôi giày của chúng ta này, hay là cái việc chúng ta mặc quần mặc áo, mặc quần mặc váy, hay là cái cách của chúng ta ngồi, xem là như thế nào. So this looks like very funny for you.
This Nhưng looks cái này like chắc very có thể là funny. sẽ rất là hài hước với các bạn, cũng khó hiểu. Whenever your Yes. whenever your cycle got repaired, your shoes got repaired, you don't feel much serious about it. But it is an indication that very soon you are going to get a problem on your body, especially in the low back and the legs area. Ừ. Um, có thể như là từ những cái vấn đề này, khi mà các bạn khám phá hết tất cả những thứ xung quanh các bạn, ờ, kể cả là chúng có được cải thiện, thì sớm hay muộn gì những cái vùng đây ở trên cơ thể các bạn thì nó cũng sẽ lại có vấn đề tiếp thôi. Similarly, the shoulder to hand and fingers. This is all about give and take, doing law of karma and law of gnana. How far you are able to extend in giving and taking, and in what direction you are giving and taking. So it's all about what you are giving and what you are taking from the community. That is all shoulder and hand and fingertips problems. Oh. Um, hay là khi mà chúng ta chuyển sang về vai và tay, thì nếu mà chúng ta có những cái vấn đề ở cái khu vực này, vai này, tay này, hay là đầu ngón tay này, thì thực ra nó cũng không chỉ nó là dừng lại ở cái việc là chúng ta bị đau tay đâu, mà nó còn liên quan đến việc mà chúng ta lấy những cái gì và chúng ta đưa những cái gì, nó liên quan rất là nhiều đến những thứ đó. Yes. So for this, the god of small things is like the hand buttons, upper part of the dress, the spoon with which you serve the food, checkbook through which we give money to other people, and all the electrical things in our house. So these are some objects. They will get damaged before the disease come on the physical body in shoulders and hand part. Yeah. Và tất cả những cái thứ mà chúng ta dùng tay chúng ta chạm vào, ví dụ như là ờ, váy này, áo này, hay là những cái cúc cài này, hay là những cái thìa này, hay là những quyển sách này, tất cả, hay là những cái đồ điện này, tất cả những cái thứ đấy chúng cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi năng lượng của chúng ta. Yes, trước khi mà chúng ta đã bắt đầu cho và nhận. And finally, constipation to colon cancer, the mega colon problem. So the desires, the anger, the lust part, miserliness, pride, and jealousy. These are the reasons to get problem as a constipation to colon cancer. Oh. Vâng, về ung thư đại tràng, cảm ơn mọi người rất là nhiều, mọi người dịch hộ em. Sorry cả nhà. Về Desire, anger, miserliness, lust, pride, dạ, jealousy. Yeah. vâng, về căn bệnh mà ung thư đại tràng như mọi người đã thấy gần đây nhiều, đấy chính là nó cũng bắt nguồn từ rất là nhiều những cái sự tức giận ở bên sâu bên trong bụng, bên trong chúng ta, từ những cái ham muốn, từ những cái tức giận, từ những cái sự thèm muốn, hay những cái sự kiêu hãnh, ghen tuông, tất cả cái điều đó nó dẫn đến ở bên trong, nó tạo ra những cái khối u và nó dẫn đến ung thư đại tràng, từ táo bón rồi đến ung thư. Yes. And the object science is like the commode, the toilet mechanism, and the dreams about the fecal matter. So any problem with the toilet, with the commode in your wash basin, indirectly it is indicating in soon you are going to get a problem with your megacolon, the motion mechanism in the body. Yeah. Got it? Và và những cái vật mà bên quanh chúng ta liên quan đến cái khu vực đấy, ví dụ như mọi người nhìn thấy là um, toilet này, những cái nhóm xung quanh chúng ta, hay là fecal matter dreams là gì hả cả nhà, những cái điều đấy, những cái thứ xung quanh chúng ta liên quan đến những cái khu vực đấy thì cũng đều sẽ bị ảnh hưởng. So finally, be a doctor unto yourself. There is a lot more to learn. And if you understand the spiritual science, you can master over your body, mind, and can live a healthy and happy life. Yeah.
Và cuối cùng rằng là chúng ta hoàn toàn có thể trở thành bác sĩ của chúng ta bằng việc là tự quan sát bên trong. Không có bất kỳ những cái gì là không bình thường ở trên cái vũ trụ này cả, trừ cái hiểu biết còn giới hạn của chúng ta về thiên nhiên, về những thứ bên ngoài, về tự nhiên thôi. Những thứ mà chúng ta nghĩ là chúng ta hiểu, chúng ta biết về trái đất, thực ra cũng chỉ là một cái giọt nước rất là nhỏ ở trong đại dương của một bể trời kiến thức. Yes. Thank you. Thank you very much. Now you can go for your dinner. Vâng, cảm ơn mọi người rất là nhiều nhé. Bây giờ mọi người có thể ăn tối được rồi ạ. Yeah, I know Vietnamese Không. will eat food dinner very early. You have very good habits with you. So, Yeah, tôi biết là người Việt Nam thì ăn tối rất là sớm. Đấy là một thói quen rất tốt. so any questions on this overview of spiritual tablets? I can answer you related to health, spirituality, and happiness junction. I can answer you to my little knowledge. Yes. Có bất kỳ câu hỏi gì về kiến thức tâm linh và những kiến thức về khoa học tâm linh thì mọi người đặt câu hỏi cho thầy sẽ trả lời cho mọi người. Nha. Ai có câu hỏi gì thì mọi người đặt luôn nhé, để em dịch cho mọi người luôn. Yeah, there's some question for you. Can I read it? Yeah, you can read. Yeah. Okay, there's somebody asked, may I ask why sharing of experience will help cure disease? Yeah, good. So, whenever we are sharing our spiritual experience to the other people, number one, we are expanding our understanding. Whenever we open up to other people, whatever the experience we get, internally, we understand why that particular experience came and what is the meaning of it. We can expand that understanding. That is number one. Yes. You translate. Điều đầu tiên mà những cái lợi ích khi mà chúng ta chia sẻ kiến thức tâm linh cho mọi người. Em đặt câu hỏi nha. Câu hỏi là kiến thức tâm linh cho mọi người, làm thế nào mà tại sao chia sẻ kiến thức tâm linh cho mọi người lại có thể giúp chúng ta chữa được bệnh? Thì lý do đầu tiên đấy chính là giúp chúng ta mở rộng được cái sự hiểu biết của chúng ta về cái lĩnh vực này. Đầu tiên là chúng ta chữa được cái đó và chúng ta hiểu được cái trải nghiệm đó, chúng ta biết được ý nghĩa đó, khi mà chia sẻ chúng ta có thể mở rộng được cái điều đó. Yes. And number two, when you are sharing your experience, you are encouraging the other person to go more into meditation and to gain more experiences and their spiritual journey. Indirectly, you are doing some spiritual service. You are helping the other person to grow bigger. Yeah. Ừ. Và điều thứ hai là khi chúng ta chia sẻ kiến thức tâm linh thì chúng ta giúp đỡ được cho người khác hiểu và đi trên con đường chữa lành And và thiền định, thì cái điều là chúng ta đang làm phụng sự cho con đường tâm thức rồi, chúng ta đang giúp cho người khác rồi. and Yes. the master also will understand where exactly you are. If you share your experience, the master will understand where you are operating, what is your level. Accordingly, he can give guidance to go to the next level. Và khi mà vị thầy tâm linh ở bên trên, vị thầy tâm linh của các bạn biết là các bạn đang làm những điều này, thì họ cũng sẽ bắt đầu đưa cho các bạn những cái lời chỉ dẫn để có thể giúp các bạn tiến xa hơn trên con đường tự khai sáng và tự chữa lành. Yeah. Thì khi các bạn đã mở rộng ra rồi. Thank you. Cảm ơn cả nhà, cảm ơn mọi người. There's some more questions. Yes. Okay. Okay, there's a questions from Hatha is like dự báo điều gì cho cuộc sống ạ? What is dream really mean to forecast anything in our life? She said that whenever she dream about their ancestor, is that her mind is lost into another dimension? What is the meaning of the dream? Yeah, the meaning of dream about the ancestor is like working on the past. Ancestors are like our past. When you are supposed to work on your past,
Then first we saw our ancestors. That is one part of it. There are additional points in that. Yeah. Ok, khi mà em vừa trả lời câu câu hỏi của chị Hata là giấc mơ có ý nghĩa dự báo đến điều gì và mơ gặp cụ đã mất ấy ạ. Và khi mà chị gặp lại cụ tổ tiên của mình thì đó là một cái giấc mơ mà đã đang làm việc dựa trên cái quá khứ của mình. Đó là báo hiệu là chúng ta nên làm việc về quá khứ. Và đây mới chỉ là một trong những lý do thôi. And the second one is yes, master. Yeah. What is the second one? Next question. It's you already done with that answer, right? Only working on the past. Yeah, that is over. Next question. Okay. Someone is asking 500 spiritual tablets. Yes, today I told only very few tablets in a superficial way. But in the next sessions, really we will learn some spiritual tablets, actual spiritual tablets in the next sessions. Yeah, there's still 5 more sessions, right? Yeah, 5 more sessions. If you come. Okay. If you don't come, I don't come. Okay. Um, there's somebody asked, do I need to be in deep and experienced meditator before becoming a spiritual doctor? The criteria to become spiritual tablets doctor is only a 40 days of plant-based diet. That is very important. One has to follow the plant-based diet, vegetarian or vegan. Yeah. Meditation you can start later, no problem. Slowly you can start meditation. Yeah. Bạn không cần phải trở thành một người có thiền định rất là lâu và lâu năm mới có thể trở thành bác sĩ, nhưng mà điều kiện tối thiểu để trở thành một bác sĩ tâm linh đấy chính là chúng ta ăn thuần thực vật. Còn còn những kiến thức và những trải nghiệm tâm linh sau đó thì chúng ta thể dần dần từ đó mà ra. Okay. How to identify which illness and which spiritual pills are suitable for today's illness? Pardon? Which pills and which? How to identify which illness and which spiritual pills are suitable for today's illness? For what illness? For? Today's illness. So like Today's, it's like today modern and physical illness, I guess. Okay. So that is what the course. In the course, we tell about the disease and we tell about the tablets and how to match it. That is what the entire course. Okay, Yeah. đấy cái câu hỏi của anh khai sáng. Đấy là làm thế nào chúng ta có thể phân biệt được căn bệnh nào thì đi dành cho thì cần sự chữa, cần viên thuốc tâm linh nào để chữa trị, thì thầy trả lời là cái điều đấy thì sẽ để cả khóa học của các bạn sẽ cùng khám phá. 5 buổi tiếp theo là chúng ta sẽ bắt đầu đi sâu vào từng căn bệnh một và từng viên thuốc nào sẽ dành cho cái căn bệnh đó. And in the chat box, someone asked about how to get rid of that motion related problems, constipation. Okay, Yeah. so for the constipation, it is, I already showed you the slide. There is a book, a pocket book on that. It has like working on anger, working on miserliness, working on lust, okay, desire. So one has to understand those six, there are six tablets. They have to work on those 6 components. And if they reduce that anger, reduce the lust, and reduce the desire, then automatically the constipation problem will be cured. Yes, hay quá cả nhà ạ. Có một anh hỏi rằng là làm thế nào để có thể tránh táo bón. Em nghĩ là ai cũng bị. Là thầy có nói rằng là có một cái list tất cả những cái điều mà chúng ta thường hay gặp. Nó là từ những cái ham muốn của chúng ta, những cái sự muốn sở hữu, những cái nỗi giận dữ, hay là những sự ghen tuông của chúng ta, hay là những cái thứ mà chúng ta cứ ham cầu, mong cầu nhưng chúng ta không đạt được, thì khi chúng ta xử lý, quay về bên trong xử lý và làm việc với những cái điều đấy, nó đến từ cái bụng chúng ta đấy, thì chúng ta có thể là giảm được, chúng ta chữa và cải thiện được tình hình táo bón. So I can share that document, the problem and disease. So you can translate in Vietnamese, Google Translation, and you can go through that. That will automatically give you a great idea how to work on that. Yeah.
You are not co-host. You are unable to unmute yourself. Okay, let me unmute. Yeah, unmute now. Ok. Bây giờ thì tôi sẽ gửi cho mọi người một cái danh sách. Can you say that again? I can share that PDF about that Arshad Varga, 6 factors for constipation problem. And if Okay. they can go through Google Translation in Vietnamese, they can understand and they can. Oh, perfect. Ok. Yeah. Bây giờ thầy sẽ gửi cho mọi người có thể chia sẻ cho mọi người một cái tài liệu về táo bón và những 6 cái điều mà chúng ta có thể làm việc để có thể chữa lành từ bên trong cái tâm của chúng ta trước, và mọi người có thể lên Google Translate để dịch sang Việt Nam. Thầy gửi cho mọi người. Any more questions in the chat box? All covered? No, there's some. Let me check. There's a person. There's one questions about a dream. Another dream questions. She said that she dreamed of a skeleton try to attack her, but then after that she get away, escape it, and then wake up. So can you tell her what is the meaning of this? The Yeah. meaning of the So dream. the today's class is not about decoding the dreams. Okay. Yeah. So this is only an overview. If I keep on telling, there will be thousand questions. Yes, You I just got you it. just you try to Google it. Mm-hmm. Okay. Spiritual meaning of skeleton dream. Okay. Okay. If you Google it, they will get information, lot of information on that. That is the first and key idea. In future course, slowly once you learn, I can teach all those signs. Yeah. Yeah. Okay. Về những câu hỏi về giấc mơ thì hôm nay là tôi sẽ không giải quyết nữa, tại vì nếu mà tôi cứ trả lời thì sẽ có 1.000 câu hỏi khác nó cứ sẽ nổi lên. Bạn có thể tra trên Google về những cái giấc mơ về độ xương, hoặc là về giấc mơ về chạy trốn, cũng sẽ có được một số thông tin. Thế nhưng mà sắp tới trong vòng các khóa học, trong vòng mấy ngày tới mà những khóa học của tôi, thì thông qua khóa học này thì các bạn sẽ có thêm thông tin thôi. They want to know more about your course to become a spiritual doctor. More information about that. Yeah. After this, I thought it is 6 weeks. Maybe in 3 weeks, I will give you the overview, some Okay. spiritual tablets, some relief stories. Then, whomsoever are really interested, very serious about learning the spiritual tablets, then they can join. Yeah. Uh, Ok. Và đây, bởi vì đây là một khóa học sẽ diễn ra vào 6 tuần, thì đến tuần thứ 3, sau khi mà mọi người đã có một cái nhìn tổng quan về viên thuốc tâm linh, ai thực sự nghiêm túc đến lúc đấy thì có thể hỏi riêng thầy sẽ nói thêm về mọi người về thông tin về khóa học. so in the Okay. level one course, we teach 150 spiritual tablets. The level 150 spiritual tablets we teach. One spiritual tablet. 150 in the level 100. 1 course. 150 spiritual 100. tablets we teach. Yeah, in level 1 course. Okay. Vào cái level đầu tiên thì chúng tôi sẽ dạy về 150 viên thuốc tâm linh đầu tiên. Yeah. Which take 3 months. 3 months. Và riêng cái điều đó thì đã mất 3 tháng rồi. Weekly 2 sessions. Every week 2 sessions. Mỗi tuần sẽ có 2 buổi. One weekday and one weekend. Like Wednesday, Sunday, or Thursday, Saturday. Like the one weekday and one weekend. 2 sessions per week. Yeah. Một ngày trong tuần và một ngày cuối tuần. There's another question is about, are we able to live till 100 years old nowadays or even more? You create your own reality is the answer for that. You create your own reality. Yes. Yeah, whatever Câu you trả desire, you can achieve. Bạn đặt câu hỏi là chúng ta có thể sống đến 100 tuổi không? Thì thầy trả lời là bạn sẽ là người tạo ra thực tế của riêng bạn. Bất kỳ những điều gì mà bạn muốn thì bạn có thể hoàn toàn tạo ra được nó. Yes. I think it's kind of done. Yeah.
So thank you very much for listening patiently all the time. And it's a 25 years of research around 14 countries. More than 600 spiritual doctors are working under me now. And because these are the first sessions in Vietnam, I came directly to give the basic idea. And earlier I came to Hanoi. In Hanoi, uh, Hanoi. I Hanoi, conducted Hanoi. Hanoi, Yeah, it's my hometown. Hanoi. So I conducted 2 days session. Thank you very much for that VMC, Vâng, cảm ơn Vietnam các Meditation Center. Yeah. cảm ơn tất cả mọi người. Um, thực ra với tôi thì có 600 bác sĩ cơ, nhưng mà bởi vì đây là buổi đầu tiên Việt Nam được học về viên thuốc tâm linh, thế cho nên là chính tôi đã đứng đầu và ra để chia sẻ cho mọi người, ra mặt để chia sẻ cho mọi người. Trước đây hình như tôi cũng có tổ chức một buổi ở Hà Nội, và rất là mong được gặp lại các bạn trong những buổi lần sau. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. So in 2020 January I came, but after that I shifted to uh, UK, United Kingdom. So here I'm doing my masters. So that's why I got so busy here in Europe. So now I'm okay to give some time to Vietnam country. Thank you very much for Padma and Hang and all Wow. the masters from this platform for supporting me to conduct this session. Thank you. Thank you very much. Wow. Vào năm 2020 thì tôi đã đến UK để học bằng master. Đến lúc đó thì tôi rất là bận, nhưng mà đến bây giờ thì tôi đã rảnh hơn rất là nhiều rồi và sẵn sàng đi phụng sự mọi người. Tôi muốn cảm ơn tất cả mọi người, hơn 80 con người ở đây. Cảm ơn Hằng, cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn tất cả các vị thầy đã cùng giúp tôi để có thể um, xây dựng nên một buổi đào tạo này. Yes, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. I hope at least some people will be there for the next week session. Cảm ơn rất nhiều. Tôi mong rằng là có tối thiểu một vài người sẽ gặp tôi tiếp theo ở cái buổi tiếp theo nhé. So next Yeah. week we learn some spiritual tablets, the actual spiritual tablet concepts. I try to tell some concepts. Yeah. Tuần sau thì chúng ta sẽ thực sự học về những khái niệm chuẩn về những viên thuốc tâm linh đầu tiên. Cảm ơn cả nhà Yes, rất nhiều, và thank you sorry so cả nhà much. là Thank you em so much, có mấy bạn đến dịch ok. Dr.GK, for your speech today. Thank you. Is it Thui? Who is the name? Yeah, thank you. Cảm ơn Dr.GK và cảm ơn Lê Mai Hằng rất là nhiều. Lê Mai Hằng đã dịch cho mọi người buổi học đầu tiên ngày hôm nay, đúng không ạ? Và ngày hôm nay thì mới là buổi đầu tiên thôi, nhưng mà chúng ta đã thấy là cả một cái chân trời mới mở ra, đúng không ạ? Với rất là nhiều những cái kiến thức mới vô cùng thú vị. Và như thầy cũng đã chia sẻ thì đây sẽ là một cái chương trình mà sẽ diễn ra hàng tuần ạ. Diễn ra hàng tuần vào 19 giờ đến 20 giờ 30, và như chúng ta thấy là hôm nay thầy đã chia sẻ dài rất là nhiều, đúng không ạ? Đã qua 9 giờ rồi. Rất là tuyệt vời. Cho nên là những cái câu hỏi của mọi người em biết là còn rất là nhiều, và chúng ta sẽ để dành để những cái buổi sau chúng ta có thể hỏi thầy thêm, đúng không ạ? Và cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã tham gia trong phòng Zoom ngày hôm nay ạ. À, Hằng có thể dịch cảm ơn thầy và kết thúc chương trình giúp với chị vậy. We would like to say thank you so much for spending your time, even though it's already too late, and you still, spend more time for us. It would be such an honor to keep listening with you till the next few weeks. So yeah, I would like to thank you again. Thank you. Thank you all. We meet next Tuesday. Bye bye. Yes, Okay. thank you so much. Không biết là cho em hỏi một chút là trong phòng Zoom nhà mình chị Hana Phương, chị còn có ở trong phòng Zoom ạ? Chắc còn đấy ạ. Chị Hana Phương không biết là chị còn trong phòng Zoom không? Chị có thể giơ tay giúp em được không ạ?
Hiền thôi. Dạ vâng. À, chị Phương ơi. À, dạ, em chào chị Phương. Chào em. À, Chào dạ vâng. Chị chị. ơi, team PSSM đang muốn mời chị tham gia để dịch các cái buổi chia sẻ của thầy GK ạ. Thì không biết là chị Phương có sẵn sàng không ạ? chị chị thấy bạn dịch hôm nay rất là giỏi ấy, bởi vì dịch Dạ trực vâng. tiếp mà nội dung về y khoa nó cũng khó. Chị thì cũng có thể là dịch được nhưng không biết có thể mượt mà được như thế không, bởi vì chị không có nhiều kinh nghiệm dịch trực tiếp nhiều lắm. Dịch kiểu dịch online như thế này này. Dạ vâng. Thế thì em nếu mà chị sẵn sàng thì chị có thể tham gia vào team với bọn em. Bởi vì là thầy sẽ chia sẻ trong suốt 3 tháng và hàng tuần đấy chị. Thì có thể là mọi người sẽ thay nhau dịch ấy ạ. Ok, chị sẽ thử nha, Dạ. chị sẽ thử. Dạ. Dạ vâng. Thế thì chị có thể chat riêng với em, gửi cho em xin số điện thoại Zalo của chị được không ạ? Được ạ. Dạ vâng. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Buổi học ngày hôm nay của chúng ta thì kết thúc rồi, và hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau ạ. Tuần sau chúng ta sẽ vào phòng Zoom vào lúc 19 giờ mọi người nhé. Mọi người ơi, mọi người có thể thoát phòng Zoom này và vào phòng Zoom thiền buổi tối hàng tuần cùng với PSSM Việt Nam ạ. Link Zoom thì có gửi ở trong nhóm của PSSM rồi đấy ạ. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người một buổi tối bình an ạ.